Chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh điện thoại số. Hôm nay mình làm cái video thay mặt kính con điện thoại Tecno Pova 2 nha các bạn. Thì dòng này mới ra, dòng Tecno này mới ra. Thì con này khách xài rớt bể mặt kính nha các bạn. Con này khách xài rớt bể mặt kính khá là nhiều. Thì hiện tại mặt kính con Tecno Pova 2 này bên mình đã có sẵn hàng. Thì các bạn tới thay thì các bạn có thể ngồi chờ trong vòng 2 tiếng thì kỹ thuật sẽ làm xong. Mặt kính hoặc là màn hình con này mình có hàng hết nha các bạn bể mặt kính hoặc bể màn hình thì bên mình có hàng để thay hết. Thì các bạn trong quá trình các bạn sử dụng vô tình làm rớt bể mặt kính, bể màn hình hay là lỗi tính năng gì của con Tecno Pova 2 này thì hãy liên hệ với bên mình. Thì bên mình sẽ tư vấn và báo giá cho các bạn chi phí sửa chữa, thời gian sửa chữa. Thì các bạn có thể cầm tới cho bên mình kiểm tra và sửa chữa cho các bạn. Còn nếu mà các bạn ở xa và mình không có điều kiện tới thay mặt kính hay màn hình đó thì bên mình cũng có bán đem về, các bạn liên hệ bên mình thì bên mình sẽ gửi hàng cho các bạn nha. Thì con này các bạn về các bạn có thể nhờ thợ họ thay, họ sẽ lấy tiền công đó. Còn nếu các bạn ở gần bên mình thì các bạn cầm tới bên mình thay là khoảng 2 tiếng thì các bạn có thể lấy máy luôn. Hiện tại con này kỹ thuật bên mình đang tiến hành tháo máy ra để mình dỡ màn hình ra thay kính nha các bạn. Con này kỹ thuật sẽ tháo từ ở sau trước rồi mới tháo màn hình sau. Thì con này có nắp lưng nên mình sẽ tháo từ nắp lưng. Thì giờ kỹ thuật bên mình sẽ tiến hành thay cái mặt kính con Tecno Pova 2 thì mình sẽ mời các bạn theo dõi quá trình bên mình thay mặt kính nha. Còn các bạn xem video mà các bạn thấy hay thì các bạn nhớ đăng ký, chia sẻ, ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bây giờ mình sẽ mời các bạn xem cái quá trình kỹ thuật của mình thay kính. Và cảm ơn các bạn, chào các bạn.